chào tất cả các bạn. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2011, một trận động đất lớn 9 độ Richter mạnh đến mức khiến trái đất lệch khỏi trục, gây ra cơn sóng thần tàn phá phía đông Nhật Bản. Cơn sóng này rung chuyển bờ biển phía đông Nhật Bản, tràn vào nhà máy hạt nhân ở tỉnh Fukushima, gây nên thảm họa nổ hạt nhân nghiêm trọng. Thảm họa này được xếp cấp 7 trên thang đo sự kiện hạt nhân và phóng xạ quốc tế, thuộc mức cao nhất, tức là cực kỳ nghiêm trọng, do có phát tán phóng xạ ra môi trường, ảnh hưởng đến môi trường và sức khỏe, đòi hỏi sự tham gia của cả quốc tế. Chính phủ Nhật Bản đã ra lệnh sơ tán khẩn cấp hơn 154.000 người sau thảm họa. Tính đến năm 2020, hàng chục nghìn người vẫn chưa trở về nhà do lo ngại về phóng xạ. Ngân hàng Thế giới ước tính thiệt hại kinh tế của thảm họa này lên đến 235 tỷ USD, khiến nó trở thành thảm họa thiên nhiên tốn kém nhất trong lịch sử. Hôm nay, các bạn hãy cùng mình, Miss Bamboo, người kể chuyện xanh với chuyên môn trong lĩnh vực carbon và năng lượng, khám phá về loại hình năng lượng hạt nhân nghe rất đáng sợ như bom nguyên tử này nhé. Hạt nhân là phần trung tâm của nguyên tử. Nếu than đá là nhiên liệu của nhà máy nhiệt điện, thì uranium, hạt nhân nguyên tử nặng, là nhiên liệu của nhà máy điện hạt nhân. Bạn nghĩ giữa than và uranium, cái nào sẽ tạo ra nhiều điện hơn? Một sự thật thú vị là 1 kg uranium có thể tạo ra lượng điện tương đương với 3.000 tấn than đá. Và cơ chế tạo ra năng lượng khổng lồ này được gọi là phản ứng phân hạch. Khi uranium, hạt màu xám trong hình, bị một neutron màu xanh lá bắn vào, nó vỡ ra thành hai hạt nhân nhỏ hơn, giải phóng năng lượng và các neutron mới. Các neutron mới này tiếp tục bắn vào những hạt nhân uranium khác, tạo ra phản ứng dây chuyền, lan rộng thành chuỗi phân hạch liên tiếp. Các bạn có thể tưởng tượng như việc nổ bỏng ngô. Khi bạn nổ bắp, một hạt nổ có thể làm các hạt xung quanh nóng lên và nổ theo, lan ra thành nhiều tiếng nổ lách tách. Trong một nhà máy điện hạt nhân, lò phản ứng hạt nhân là vùng có phản ứng phân hạch, sinh nhiệt, làm nóng nước để tạo ra hơi nước quay tua bin. Tua bin nối với máy phát điện, biến động năng thành điện năng để truyền qua dây điện. Hơi nước sau tua bin được ngưng tụ lại nhờ nước làm mát từ tháp giải nhiệt. Nước sau đó lại quay về tạo thành một vòng tuần hoàn. Để hiểu thêm hoạt động của nhà máy điện, các bạn hãy xem link ở phía góc phải video hoặc cuối video này nhé. Vậy nhà máy điện hạt nhân có phải là bom nguyên tử không? Thật ra nhà máy điện hạt nhân và bom nguyên tử là hoàn toàn khác nhau, vì mục đích của chúng là rất khác biệt. Mục đích của nhà máy là sản xuất điện, còn bom nguyên tử là vũ khí giết người hàng loạt. Tuy cùng được sinh ra từ phản ứng phân hạch, nhưng phản ứng bên trong nhà máy điện hạt nhân là ổn định, với sức mạnh có kiểm soát để tạo ra nguồn năng lượng ổn định, sinh ra điện năng. Còn phản ứng của bom nguyên tử thì không kiểm soát, hiện ra cực nhanh và cực mạnh, phá hủy mọi thứ chúng đi qua, gây tàn phá diện rộng. Còn vụ nổ của nhà máy Fukushima thì không phải do phản ứng phân hạch, mà là do sóng thần đánh hỏng hệ thống làm mát của nhà máy, khiến lò phản ứng quá nóng, dẫn đến phát nổ khí hydro. Số người thiệt mạng trong sự cố này là do động đất, sóng thần, không phải do vụ nổ nhà máy. Vậy ta có thể thấy nhà máy hạt nhân tiềm ẩn rủi ro cao, ảnh hưởng đến môi trường và con người. Vậy nên cần kiểm soát nghiêm ngặt, đầu tư chi phí xây dựng cao để đảm bảo an toàn. Việt Nam từng có kế hoạch xây dựng nhà máy điện hạt nhân ở Ninh Thuận, nhưng dừng lại do còn có những khúc mắc về kỹ thuật, kinh tế và an toàn. Tuy vậy, những ưu điểm không thể chối bỏ của nhà máy hạt nhân đó là chúng hoạt động không thải ra khí CO2 ra môi trường, tạo nguồn điện mạnh và ổn định bởi 1 kg uranium tương đương với 3.000 tấn than đá, không phụ thuộc vào thời tiết. Vậy nên, năng lượng hạt nhân cũng giống như con dao sắc. Điều quan trọng là chúng ta, con người, cần có đôi bàn tay chắc chắn để kiểm soát và sử dụng chúng một cách hợp lý, tránh để xảy ra những hậu quả đáng tiếc. Vậy là video hôm nay đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này, hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ các video tiếp theo với nhiều chủ đề thú vị hơn nhé. Theo bạn, Việt Nam có nên sử dụng năng lượng hạt nhân không? Hãy để lại comment bình luận phía dưới. Hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ tối thứ Bảy hàng tuần cùng Miss Bamboo.